Sơn chào đón quý vị đến với lại căn bếp thần kỳ của Vân Sơn. Nói dưới đây là cái căn bếp của nhà hàng Pháp Lao. Nhà hàng Pháp Lao hiện nay là một trong những địa điểm ẩm thực mà người Sài Gòn cũng như là người Việt ở khắp mọi nơi trên thế giới người ta đến đây và người ta thưởng thức những món ẩm thực độc đáo. Độc đáo nhất của nhà hàng của mình vẫn là những món steak, hay Việt Nam chúng ta gọi là bít tết đó. Thì bò bít tết của Pháp Lao ở đây là được nhập từ Mỹ. Bò Mỹ đó thì nó có những cái loại bò Mỹ như thế này. Hạng nhất nó là Prime, hạng nhì nó là USDA Choice, hạng 3 là USDA Select, hạng 4 là USDA Standard, rồi dưới nữa là chân là gì đó, có khoảng chừng 5-6 loại bò Mỹ. Và ở đây đó Vân Sơn chỉ xài loại hạng nhì mà thôi, mình không có dùng cái USDA Prime tại vì cái loại đó nó mắc tiền và nó không hơn cái USDA Choice bao nhiêu hết á. Để Vân Sơn chỉ cho quý vị xem làm thế nào để chúng ta có thể phân biệt được cái bò USDA Choice hay là Prime ha. Thường đó thì những cái bò mà người ta phân biệt được ở Mỹ và người ta những người chuyên môn người ta phân biệt được là nhờ cái ở Mỹ nó dùng cái marble, có nghĩa là cái vân mỡ. Vân mỡ ở đây nó đang vào trong miếng thịt bò, cái gì thấy không nè, cho quý vị xem gần nè. Cái vàng ở đây, cái trắng ở đây á, nó là cái vân mỡ. Và cái vân mỡ mà nó càng đang trong miếng thịt bò nhiều bao nhiêu đó thì miếng thịt bò nó càng mềm, càng juicy và càng thơm bấy nhiêu. Cái vân mỡ nha, chứ không phải là cái những miếng mỡ mà nó bao ngoài là không phải kêu là marble mà kêu là cục mỡ. Thành ra thường á những cái này chúng ta phải trim nó bớt, cắt nó bớt. Hiện tại chúng ta Vân Sơn ở đây là miếng thịt bò USDA Choice hạng nhì của nước Mỹ thôi, nhưng mà cái miếng thịt bò này đó nó rất là ngon. Và cái loại Choice này á, nó vừa mềm, nó vừa có vân mỡ, nó vừa thơm. Thường cái con bò mà ngon nhất đó thì người ta nuôi nó đến khoảng từ 18 cho tới 24 tháng, có nghĩa là từ khoảng 1 năm rưỡi cho tới 2 năm tuổi là cái tuổi con bò ngon nhất. Thành ra đây là một cái loại thịt bò mà chúng ta làm steak. Theo như Vân Sơn biết, đây là thịt bò chúng ta làm steak mà ngon số 1, không có loại bò nào mà làm steak ngon loại bò này, bởi vì đây là ribeye. Ribeye là một cái phần mà chúng ta hay gọi là, vì chúng ta hay gọi là thăn vai đó. Thành ra đây là cái miếng thịt bò mà Vân Sơn sẽ chuẩn bị làm cái miếng steak mà được gọi là ribeye steak. Miếng này khoảng chừng 400 cho tới 420 gram, là so với bên Mỹ nó khoảng chừng gần 1 ounce, hay là chúng ta có thể nói là khoảng chừng 14 hay 15 ounce. Ở bên Mỹ, ở những cái steak house bên Mỹ á, nó hay để là ounce á, thì cái miếng này từ 14 cho tới 15 ounce, có nghĩa là gần 1 ounce. 1 ounce á, nó là 450 mấy gram đó, có nghĩa là gần nửa kilo của Việt Nam chúng ta. Thì cái miếng này nó khoảng chừng 400 cho tới 420 gram. Thường một cái cục nạc vai như thế này nè, một cái cây ribeye như thế này nè, thì nó khoảng chừng 6-7 kg. Chúng ta có thể phân ra được khoảng chừng 12 cho tới 14 miếng như thế này. Mỗi một miếng như vậy nó dày khoảng chừng 1 inch, có nghĩa là khoảng chừng 2 cm rưỡi. Tại vì cái miếng nó bò nó dày như thế này nè, chúng ta làm steak á, nó mới ngon. Nên bây giờ Vân Sơn sẽ làm cái miếng bò này để Vân Sơn đãi một cái người bạn của Vân Sơn, một người bạn rất thân của Vân Sơn và làm cùng trong ngành này, và anh ta đã rất là mê cái miếng steak ở đây. Hôm nay đặt bàn trước và muốn Vân Sơn vào trong bếp để mà làm thử cái miếng steak này cho anh ta. Đây là miếng ribeye ha. Thì Vân Sơn cũng giới thiệu thêm là ở Pháp Lao Vân Sơn, nó ngoài cái ribeye ra mình còn có cái T-bone. Cái T-bone steak nó cũng là Prime, nó cũng vẫn là USDA Choice. Và cái T-bone steak này nè, tại sao người ta kêu bằng T-bone hoặc là Việt Nam mình kêu là bò chữ T đó, nó có xương chữ T đây nè ha. Thành ra khi mà chúng ta ăn cái T-bone này đó, chúng ta có thưởng thức được 2 phần thịt của con bò tất cả, nghĩa là phần bên đây nó là thăn ngoại, thăn vai, và phần này nó là thăn nội ha. Thành ra nếu mà quý vị đến với là Pháp Lao, quý vị có thể order 2 cái loại steak mà Pháp Lao đang có. Tại sao Pháp Lao chỉ có 2 loại steak này thôi? Là tại vì Vân Sơn thích 2 cái loại này nhất. Một là ribeye, 2 là T-bone. 2 cái loại này mà khi làm steak ra là nó ngon số 1, không có cái loại thịt nào mà ngon hơn cái loại này nữa. Hoặc trong bò mình á, không có cái nào mà ngon hơn cái này nữa, ngon lắm. Thành ra bây giờ Vân Sơn xin nói quý vị chuẩn bị xả cái miếng này ra.
Sẵn đây Vân Sơn nói về cái bò đông lạnh của Mỹ mình luôn ha. Thường á, con bò bên Mỹ á, sau khi họ nuôi, họ xả thịt ra thì một con bò nhiều khi nó lên tới 1 tấn, có nghĩa là 1000 kg. Sau khi họ xả thịt ra xong xuôi đó là họ đưa vào phòng ướp lạnh liền. Họ treo tất cả một nửa bò là xả đôi bò là treo, một nửa bò, họ treo đó tất cả mọi thịt là họ treo đó. Và nhiều khi chúng ta ăn cái miếng này nè, nó đã được đông lạnh 6 tháng trước rồi. Có nhiều người nói thịt đông lạnh thì nó không ngon nữa. Đương nhiên thịt đông lạnh thì có thể là nó không còn cái hương vị như là thịt tươi nữa, nhưng mà nó bảo đảm cho sức khỏe chúng ta rất là nhiều. Thứ nhất là sau khi con bò xả ra được đông lạnh 6 tháng với một nhiệt độ nhất định thì tất cả những cái virus ở trong thịt này nó chết hết, nó chết toàn bộ, nó không còn sống được nữa. Thứ hai là mỗi con bò đó nó có cái thác, nó có một cái nó giống như số chứng minh nhân dân của chúng ta vậy đó. Khi mà scan cái số vô đây thì biết con bò này nuôi ở trại nào, được làm thịt ngày nào và giết ở lò mổ nào. Khi mà một cái dịch nó xảy ra ở một cái trang trại nào đó, ví dụ như là chúng ta hay có dịch bò lông mồm lở móng chẳng hạn, nhưng mà cái dịch bò nó xảy ra hồi nào mình không biết, mình làm thịt con bò đó đưa tới người ăn xong xuôi rồi 1 tháng sau mới biết được là mình ăn thịt của con bò nó bị lông mồm lở móng hay là bệnh gì đó, chúng ta không biết được. Thì ở bên Mỹ đó, khi họ phát hiện được cái dịch của cái trại đó thì họ truy lại, họ tìm lại trong cái trại mà giết mổ bò đó, coi cái số bò nó còn ở đó hay không. Thì họ bấm cái số, họ vô computer, họ bấm cái là họ biết được cái trang trại đó trong cái thời gian đó xảy ra dịch bệnh đó thì những cái tag của con bò nó đeo là những con bò này. Họ liền lập tức họ đem tất cả những cái con bò mà bị nhiễm bệnh, nhiễm khuẩn á, họ đem hết ra ngoài, họ thiêu hủy liền. Thành ra nó chưa kịp tới tay người tiêu dùng là họ đã thiêu hủy nó mất rồi. Thành ra cái người tiêu dùng ở bên Mỹ họ được một cái lợi nhuận là khi mà cái thịt mà mang đến với người tiêu dùng đó là tất cả mọi loại thịt đó là được kiểm dịch đầy đủ và sạch sẽ trước khi mà chúng ta ăn vào trong cơ thể chúng ta. Thành ra tuy rằng cái miếng thịt bò này nó đông lạnh, nhưng khi mà làm steak và mình xả nó ra đúng kiểu thì ăn nó ngon và nó thơm và nó ngọt y như là miếng thịt tươi vậy đó. Không có ai biết đông lạnh, hay là kể cả người ta biết đông lạnh người ta vẫn ăn bò đông lạnh như thế này cho nó chắc ăn, bảo đảm vệ sinh, an toàn thực phẩm cho sức khỏe chúng ta. Khi mà chúng ta chuẩn bị làm miếng bò thì chúng ta phải xả cho nó mềm ra, sau đó rồi ướp ví dụ như là cắt miếng bò ra, xả ra, rồi ướp nha, chuẩn bị làm ha. Ok. Tôi muốn là sau khi chúng ta xả miếng thịt cho thật mềm xong xuôi, trước khi chúng ta làm steak, chúng ta để ở ngoài bếp khoảng 15 phút để cho tất cả miếng thịt này nó có cái nhiệt độ nó thật là gần gũi với lại cái không khí của cái bếp này ha. Nó xả hết toàn bộ tất cả những cái lạnh của nó ra. Khi mà cái thịt nó còn lạnh á, miếng thịt nó còn lạnh thì khi chúng ta thảy lên miếng chảo nóng á, thì theo phản ứng tự nhiên thịt nó sẽ co lại. Khi thịt nó co lại như vậy á, thì cái miếng steak của mình nó không được mềm. Miếng steak của mình khi mình đem ra nó không có được mềm. Thành ra cái miếng steak mà chúng ta muốn cho nó mềm mại và cho nó ngon thì chúng ta phải để ở ngoài cái phòng cho nó khoảng 15 phút để cho tất cả mọi thứ nó trở về với lại cái nhiệt độ bình thường hết tất cả mọi thứ thì miếng steak chúng ta chỉ mới ngon. Và trước khi chúng ta ướp, điều quan trọng nhất là chúng ta phải làm cho thịt khô. Chúng ta phải thấm cho thịt khô như vậy nè. Như vậy đó thì một lát nữa khi chúng ta nướng hoặc là chúng ta chiên, mình nói là chiên thật là mình sẽ nướng ở trên cái chảo á. Chiên thì mình dùng dầu nhiều, nhưng mà mình sẽ nướng có nghĩa là mình dùng cái chảo để mình nướng nó. Thì khi mình nướng hoặc là mình chiên như vậy đó thì cái miếng thịt nó sẽ giòn ở ngoài nó vàng, nó giòn, nó đẹp thế này. Xong rồi sau khi chúng ta để miếng steak mà nó ở cái nhiệt độ bình thường như thế rồi thì Văn Sơn bắt đầu ướp. Ở đây mình sẽ dùng muối và tiêu thôi. Chúng ta ướp muối biển bình thường thôi, nhưng mà khi ướp đó, khi cắt nước muối đó, quý vị nhớ để cao lên như này, để cao lên như thế này. Lý do này là sao? Mình sẽ nói. Khi chúng ta để cao như vậy đó thì tất cả những cái muối mà chúng ta rắc lên đó, nó chảy đều ra. Còn nếu chúng ta để thấp quá thì cái muối nó sẽ dồn cục một chỗ, nó không có đều. Tiêu cũng vậy. Chúng ta rắc lên. Xong xuôi. Để khi chiên muối và tiêu đừng có rớt ra ngoài, chúng ta lấy cái tay chúng ta massage nó trước.
dỗ nó xuống cho tất cả muối với tiêu nó nằm sát trong thịt, nó dính trong này, khi chúng ta chiên nó không rớt ra ngoài. Mặt bên đây mặt bên kia giống như vậy, hai mặt y chang vậy hết ha. Massage nó nè. Ok, bây giờ chúng ta đã có được miếng thịt được ướp muối và tiêu xong. Ngay giờ chúng ta có thể thảy lên chảo hoặc là thảy lên những cái lò nướng để chúng ta nướng nó thì nó cũng rất là ngon. Nhưng mà để nó ngon hơn nữa chúng ta nên để 15 phút hoặc là nửa tiếng ở ngoài để cho muối nó thấm vào trong. Muối thấm vào trong thì miếng thịt nó sẽ được mặn đều hơn, nó có gia vị đều hơn, và đặc biệt nữa là cái muối thấm vào trong á nó lại làm cho cái miếng thịt này nó mềm hơn chút xíu nữa. Thành ra chúng ta chờ khoảng 15 phút chúng ta sẽ lên miếng thịt này nha. Ở đây chiều có nhiều người ta đến người ta mua thịt bò về để người ta làm ở nhà người ta. Thành ra Vân Sơn lấy làm lạ lắm, Vân Sơn hỏi ủa tại sao mua thịt bò chỗ khác mà đến đây mua, thì khách hàng nói là ở chỗ khác không biết chỗ nào biết bán thịt bò Mỹ mà nó bảo đảm. Ở đây anh Sơn nói thịt bò Mỹ, tụi em tin anh Sơn, tụi em biết đây là thịt bò Mỹ thật sự, đây là những cái nguồn thực phẩm thật sự. Thành ra tụi em đến đây để tụi em mua cái miếng bò về. Nhiều khi em thấy ở nhà làm steak mà ở nhà làm nhiều món khác nữa, nhưng mà có nhiều người nói người ta muốn tự người ta làm steak ở nhà, người ta mua thịt bò sống như thế này thôi và về nhà người ta tự làm steak. Thành ra Vân Sơn sẽ chỉ cho các quý vị nào đến đây lấy cái thịt bò ở đây về và về nhà làm steak làm sao cho nó ngon ha. Đầu tiên Vân Sơn xin được phép nói đó là chúng ta muốn có miếng steak ngon thì chúng ta phải có miếng bò ngon. Cái nguyên liệu thịt bò này nó quyết định 50% của cái miếng steak ngon hay không. 50% còn lại là tùy theo cái gia vị, cách ướp và lửa nó quyết định rất là nhiều. Lửa, thời gian cộng với một chút love, tình yêu. Khi chúng ta làm một cái món, bất cứ món nào cũng vậy, phải là miếng steak không, bất cứ một món ăn nào mà chúng ta làm với lại một cái tình thương yêu, nó cái tình thương yêu chúng ta làm cái món lần cho nó ngon và làm sao cho khách hàng hoặc là người thân yêu chúng ta ăn ngon, đó là cái quyết định cái món ăn này nó ngon rất là nhiều. Đó là một cái quyết định chủ yếu nha. Thành ra bây giờ Vân Sơn chỉ các quý vị làm miếng steak ở nhà làm sao cho nó ngon và làm sao để chúng ta có được một cái dĩa steak chúng ta mang đến cho những người thân yêu trong nhà ăn nó ngon ha. Đầu tiên thì chúng ta đã ướp như là Vân Sơn đã chỉ cho quý vị xong xuôi rồi. Gia vị Vân Sơn dùng ở đây á thì ngoài này ra còn có bơ nè ha, bơ và một vài những tép tỏi nha, chỉ như vậy thôi. Ngoài ra thì Vân Sơn ở nhà hàng thì còn có lá thyme hay là lá rosemary chẳng hạn, nhưng mà ở nhà quý vị khỏi mất công ở đó, khỏi mất công, như vậy thôi là đủ ngon rồi. Ở nhà chúng ta làm được như vậy thôi là ngon số 1 ha. Ok, để mà chúng ta có một cái lò chúng ta nướng steak nó rất là khó và chúng ta phải tùy theo lửa để đốt lò để la lắm. Thành ra Vân Sơn muốn dùng cái chảo để chúng ta làm steak, và ở đây Vân Sơn thường hay gọi là bò nướng chảo gang. Cái chảo này á, nó rất là nặng, cái nguyên liệu của nó giữ được sức nóng nhiều, và đặc biệt là cái Vân Sơn dùng cái chảo mà có đường gân như thế này nè để chúng ta lấy mặt cho nó đẹp thôi, chứ cái gân này nó không ảnh hưởng đến chất liệu bò ngon hay không. Quý vị nhớ ở nhà không có chảo gân, dùng cái chảo thường làm được như thường nha. Ok, đầu tiên chúng ta mở lửa lên ha, cho lửa nó là cái chảo thật nóng. Nhớ là để cái chảo thật nóng chúng ta mới để miếng bò lên. Lý do tại sao Vân Sơn muốn cái chảo thật nóng, tại vì khi mà quý vị để cái chảo mà nó chưa đủ nóng đó, để miếng bò lên đó, thì nó tất cả những cái juice, tất cả những cái máu, tất cả những chất ngọt ở trong miếng thịt bò nó sẽ chảy ra ngoài. Tại sao chúng ta để nóng như vậy? Khi chúng ta nóng như vậy đó thì chúng ta để miếng thịt bò lên là lập tức nó siêu lại, nó lót lại, nó sẽ làm miếng thịt bò, tất cả những cái juice trong miếng thịt bò nó nằm giữ trong đó, nó không có bị chảy ra ngoài. Quý vị thử coi, cái chảo không nóng, quý vị để thịt bò lên là nước nó chảy ra, nước tiết nó chảy ra, và khi nước tiết chảy ra là miếng bò không ngon nữa. Ok, sẽ dùng dầu ô liu cho dầu ô liu. Ở đây toàn bộ tất cả những cái dầu mà xài là dầu ô liu hoặc là xài bơ không có gì, một chút xíu dầu thôi, chút dầu để nó ráng cái chảo để đừng có bị kép. Còn cách thứ hai nữa là quý vị có thể dùng cái dầu ô liu này nè, dùng cái dầu ô liu này ướp lên miếng thịt bò, chế lên miếng thịt bò chúng ta làm miếng thịt bò nó đều ra. Thì đó là hai cách ướp để chúng ta làm miếng thịt bò, nhưng mà để vậy thì nó lẹ hơn ha. Chúng ta có thể dùng tay cũng được, dùng gấp cũng được, dùng kẹp cũng được, hết. Ok, bây giờ tôi chỉ dùng tay nha. Ok, miếng thịt bò này là Vân Sơn ăn và một lát đãi cho người bạn Vân Sơn ăn, thành ra Vân Sơn coi như là miếng thịt bò để ở nhà ăn. Thành ra Vân Sơn chỉ dùng tay để làm gì thôi. Miếng thịt bò nó mềm mại, nó thơm và nó marbling,
Ok, cái chảo nó phải nóng như thế này ha. Ở nhà chúng ta để chịu khó, nếu mà không có lửa lớn thì có để chậm chút xíu, để lâu chút xíu. Khi mà chúng ta để cái thịt bò vô nó phải có những tiếng như thế này thì nó ngon nè. Đó, mình sẽ muốn nghe tiếng vậy nha, muốn nghe được cái tiếng, muốn nghe được cái tiếng xèo xèo vậy đó. Thiệt ra cái tiếng xèo xèo như vậy đó nó bắt đầu nó mới giữ được tất cả những cái thứ, nó lấp lại hết, nó coi như là nó chặn tất cả những cái mặt, cái phần mặt dưới của con bò, nó không cho nước tiết hay là không cho chất ngọt nó tuôn ra ha. Chúng ta sẽ để như vậy, một mặt như vậy theo bên trên chiên đó, theo như cách bên trên làm đó, một mặt thì chúng ta nướng khoảng chừng 1 phút nha, chỉ cần 1 phút thôi là chúng ta trở mặt. Và 1 phút như vậy đó là theo như con Sơn đang làm bò này là mình làm theo kiểu medium rare. Bò nó có tất cả là 5-6 cấp độ luôn, nhưng mà chúng ta làm đơn giản chút xíu. Thứ nhất là chúng ta làm rare có nghĩa là sao? Rare có nghĩa là mặt ngoài nó chín vàng, nhưng mà hai mặt ngoài nó chín vàng nhưng mà mặt trong nó còn đỏ và còn lạnh nha. Medium rare là hai mặt ngoài chín vàng nhưng mà ở trong bắt đầu nó ấm và nó hơi hồng xíu. Medium là 50-50, coi như là nó chín 50-50 và ở trong nó còn một đường chỉ hồng thôi. Còn medium well có nghĩa là nó gần chín đến hết rồi, và đặc biệt cuối cùng là đên thịt well lên là nó chín sạch luôn. Ăn bò thì chúng ta nên ăn từ medium tới medium well, nó sẽ rất là ngon. Nếu mà chín quá thì nó sẽ bị khô, còn nếu mà nó sống quá thì nó sẽ bị ngán, nó không ngon nha. Thời gian chúng ta bắt đầu chở, quý vị thấy không, cái mặt trên này nó chưa kịp tiếp giáp với lại cái chảo nào bắt đầu là tiết tuôn ra nè, nó đẩy tiết ngược tuôn ra không. Đây, nhìn coi, sở dĩ cái miếng bò nó thơm nó ngon là nhờ chúng ta ướp như thế này ha, và chúng ta cháy chính cái cháy này nè, những cái đường cháy này nè, nó làm cho cái miếng bò nó thơm. Và đặc biệt là khi cháy như vậy đó thì cái mỡ của nó sẽ rất là thơm, còn không cháy đó thì cái mỡ của nó ăn ngán gì nữa. Đó, chúng ta phải cần cháy như thế nè. Màu đẹp không? Màu rất là đẹp không? Màu đẹp tuyệt vời luôn. 1 phút, bên đây 1 phút nữa, mỗi một bên 1 phút, và chúng ta trở mặt 2 lần, tổng cộng là 4 phút. Miếng bò nằm ở trên cái chảo như thế này thì chúng ta sẽ có được một miếng thịt bò medium rare, với điều kiện là lửa chúng ta ít thôi nha. Bên đây thêm 1 phút nữa nè. Nhớ là khi để miếng bò lên trên này chúng ta phải để cho miếng bò nó tiếp giáp với lại cái chảo, tất cả mặt nó phải tiếp giáp như thế này thì nó mới đẹp, nó mới chín đều. Xong, ở đây mình có một cái chảo ấy, thành ra mình chở mặt như thế này. Và đến khi chúng ta chở mặt lần thứ 3 nè, bắt đầu chúng ta mới cho bơ vào. Quý vị nhớ nha, lần thứ 3 chúng ta mới cho bơ vào, tại vì khi mà chúng ta cho bơ vào sớm quá đó thì miếng bò nó sẽ bị két. Tại vì bơ là nó sẽ làm cho miếng bò chúng ta két rất là nhanh, làm cho vàng rất là nhanh. Bơ và tỏi cho vào. Chúng ta cho hai viên bơ này khoảng chừng mỗi viên khoảng chừng một muỗng canh, hay là mỗi viên tôi chưa biết là trọng lượng khoảng bao nhiêu, nhưng mà hai viên bơ khoảng chừng bằng 2 cái ngón tay cái chúng ta như này nha. Cho nó chảy đều ra. Đó, khi bơ chảy đều ra chúng ta trở mặt. Trở mặt bên đây là mặt lần thứ 4 nha. Đây là lần trở mặt cuối cùng, và đây là phút cuối cùng miếng bò nằm ở trên chảo. Đây là phút cuối cùng đến về. Thành ra nếu mà được thì chúng ta dùng cái muỗng mình lấy bơ này mình chan nó lên đây, mình chan lên miếng bò này. Đó. Ok. Và cái điều quan trọng sau khi mà cái miếng thịt bò chúng ta đã biết được là nó theo cái độ chín như chúng ta muốn, thì đặc biệt chúng ta phải, cái gì nhìn thấy nè, ở đây có những cái cạnh mỡ nè, thấy không? Chúng ta phải cháy những cạnh mỡ này để cho mỡ này nó cháy cho nó thơm, chứ nếu mà không ra thì nó sẽ bị rất là ngán. Cháy nó, mỗi cạnh thì chúng ta cháy khoảng chừng từ 15 cho tới 30 giây thì cái cạnh mỡ này á, nó sẽ vàng, nó sẽ thơm, ngon lắm. Còn nếu chúng ta không cháy á, thì cái mỡ này chúng ta ra ăn sẽ rất là ngán nha.
3 viên tỏi nằm đây. Khi miếng bò nó ra đĩa như thế này đó thì chúng ta có thể dùng cái này là bơ, cái gì bơ, chúng ta có thể dùng bơ chan đi xíu đó để cho nó thấm như này, nó ướt át miếng bò ha. Rồi hiện tại thì miếng bò này đó nó đã được nướng chín đều hai mặt, nhưng hai cái mặt của nó đó nó vẫn còn sức nóng, nó vẫn còn đang xúc miếng bò, vẫn còn đang nấu miếng bò. Chúng ta nên để thế này, tại vì để khoảng chừng 2-3 phút để cho tất cả mọi thứ ở trong này là nước sốt này nè, nó không có bị hiện tại chúng ta cắt liền á thì nước sốt sẽ bị tuôn ra ha. Chúng ta nên để thế này khoảng chừng 2-3 phút để cho tất cả nước sốt đó nó thấm vô miếng bò hết, nó nằm tất cả nước ngọt, tất cả chất ngọt thấm vô miếng bò hết, chúng ta cắt ăn nó mới ngon. Đặc biệt là cái dĩa ở Phớp Lao luôn luôn được làm nó nóng, làm rất là nóng để cho cái miếng bò, để cho nó giữ cái miếng bò nó ấm. Trong khi mà chúng ta những người khách đến đây ăn á, thì miếng bò nó sẽ ấm đến cái miếng cắt cuối cùng. Tại vì khi mà steak mà nó nằm ở cái không khí nó lạnh á thì tất cả những cái mỡ bò nè, rồi bơ nè, rồi những cái dầu mỡ đồ của miếng bò này nó ra đó, nó làm cho cái miếng bò nó bị đông lại, và khi mà mỡ đông lại á thì nó bị ngậy, nó không ngon nữa nha. Thành ra nên để trên cái dĩa nóng, hoặc là chúng ta ra là ăn liền, steak nóng phải ăn liền ngon ha. Rồi nãy giờ quý vị thấy Quyền Sơn với bếp, Quyền Sơn làm miếng steak thì làm cực khổ vậy đó. Cũng như là Quyền Sơn nói từ đầu tiên là hôm nay Quyền Sơn vào bếp để làm miếng steak này cho cái người bạn của Quyền Sơn thưởng thức. Mà cái người bạn này đó không phải là người bạn ở ngoài đời, mà người bạn sân khấu này. Trên sân khấu anh ta được biết đến là một nghệ sĩ trẻ, một danh hài trẻ. Người đó là một cái người mà được yêu mến khắp mọi nơi, nhất là phụ nữ yêu anh ta nữa. Chứ đừng có gì. Danh hài, nghệ sĩ, nhạc sĩ, ca sĩ, trẻ, chí tài. Chào quý vị. Chào Sơn. Okay. Ông này ông nói cái gì nãy giờ cũng đúng hết, từ một điểm là trẻ, trong khi ổng là người trẻ tuổi hơn tôi. Trẻ ở đây, em bỏ đây cái gì bỏ đây anh Sơn nói chuyện. Anh Sơn nói trẻ, vừa để đồ ăn xuống. Trẻ ở đây đó không phải là cái tuổi nó trẻ mà cái tánh nó trẻ. Để nói như vậy, Tánh tình nó trẻ mà người Việt Nam mình hay gọi là mất nết á. không phải tấm hôn nghe, đừng có nghe ăn đẹp thôi. Chưa ăn là đây cái miếng steak này là miếng steak. Dạ. Không nè, rất ngon, ăn nhiều chỗ rồi, chỗ này vẫn là ngon nhất. Ông biết, ông ướp cũng bỏ cái gì trong này mà ăn thì ghiền luôn quý vị. như thế không, rõ ràng nãy Phương Sơn làm trước mắt quý vị cái miếng steak này nó chỉ có muối, tiêu và một miếng bơ và vài cái tỏi hết, nó chỉ là như vậy thôi. Nhưng để một miếng steak nó ngon với lại là miếng bò phải ngon, có cái nguyên liệu phải ngon trước. Cái miếng thịt bò nó ngon là quyết định 50%, phần còn lại là ướp, gia vị, lửa, thời gian và tình yêu. Cái tim. Khi mình làm cái món này mà mình bỏ cái tình yêu vô cái món này để cho nó ngon hơn, để cho cái người bạn của mình hay là người thân của mình thưởng thức ngon hơn, thì cái miếng thịt bò nó sẽ ngon hơn rất là nhiều. Sẽ ngon. Nó quyết định cái miếng bò ngon hay không là do cái tâm á. Vì Nam mình nói là làm gì phải có cái tâm đó, đây là cái tâm không, mà mình nói nôm na đó là tình yêu, mà mình phải bỏ tình yêu vô này, bỏ love vô này thì miếng thịt bò nó ngon. Bây giờ nè, Miếng thịt bò quý vị không thấy khối, nhưng mà tại cảm nhận là nó rất là nóng. cái dĩa nóng lắm nè, cái dĩa ấm lắm nè. Dạ, cái dĩa thì dĩa đặc biệt là nó sẽ giữ được đồ nóng nó lâu hơn những dĩa bình thường. Vậy bây giờ thầy xin phép nhát đầu tiên nó cho nó dễ kịch tính chút. Bây giờ vậy nè, em đề nghị cắt giữa đi. Vậy mà. Đây, Cắt giữa để mình coi cái miếng độ chín nó như thế nào ha. rồi. Dao thì rất bén quý vị ơi. Đó. Ui chà, bên này. Quý vị có thể nhìn thấy bên trong. Tại vì Tài ăn là phải là sống. Tùy quý vị, có thể quý vị ăn chín hơn chút, nhưng mà Tài thích ăn sống để cho nó có những cái chất bổ để mình có sức khỏe để mà phục vụ nghệ thuật.
mình nói sống thôi nhưng mà thiệt ra giống như nãy bây giờ nó nói cái gì vậy đó, nó pink, nó màu hồng, có nghĩa là nó không phải màu đỏ. Màu hồng có nghĩa là nó giống như chúng ta nói là luộc con gà mà lòng đào vậy đó, hoặc là luộc thịt gà lòng đào, có nghĩa là nó vừa chín tới nó màu pink màu hồng, như vậy nó mới ngọt, nó mới ngon. Đúng, chín quá nó khô khóc rồi, nó ngon vậy nữa. ăn được chưa? Ăn đi. Chứ ông nói là nãy giờ tôi thấy là cái này nó thấp, thịt bò nó muốn chín theo ông luôn. Nãy giờ trong kia em nói nhiều quá, giờ em nói nhiều nói. Đây, bắt đầu tiên tôi ăn tôi ghét ai nuốt miếng đó nha. Ôi, phải ăn đi, ăn chung cho vui. Ăn đi, ăn đi, ăn đi. Chú quay tới quay luôn, ăn 2-3 miếng mệt lắm. Miếng đi. Làm miếng đó đi. Ngon phải không? Ngại quá. Này ngon phải không? Ăn mà không cho tiền ngại lắm. Mình thích. Đây có cái sổ ở đây. Mỗi lần ăn là không có trả, cuối tháng mới trả một lần. Nghe nói tự nhiên thấy nó kỳ kỳ. Hay là mỗi tháng anh Tài có diễn đây lần nè, anh Tài không trả tiền miếng steak mình xin trừ tiền lương, tiền diễn xin không. Rồi, 2 đợt hết rồi đó nha. Ngon phải không? Ngon. Đồ miếng bò nó pin nè, ngọt không? Ông quay phim ông nuốt miếng luôn. Không phải mấy ông quay phim nuốt miếng đâu đâu, mà hiện tại giờ quý vị khán giả ở ngoài kìa, quý vị ngay chỗ cái phía ngoài cái ống kính đó đó, anh có nhìn thấy anh nhìn xuyên qua đâu, quý vị đang ngồi nhìn anh kìa đó, nhìn anh kìa, đang chửi anh, đang thầm chửi anh những người mà đang nằm trên giường sắp ngủ rồi đó, coi đây nè, là chửi anh Tài dữ lắm. Ngon quý vị ơi, ngon. Lắm thiệt, không biết nói sao thiệt. Chết. Bị díu lưỡi luôn. Mấy người bạn là ngồi kế bên nuốt miếng còn dữ hơn. Mà biết người ta đang ngon mà. Ok, em thử miếng nha, em cho mượn cái dao đi, phải thử miếng nó làm sao chứ. Thôi nè, cho cái miếng bò nè, thấy không? Cái gì nè. Thấy không? Rồi cái này nè, ui sao ơi, ở ngoài nó cháy vàng, nó trong nó còn phiên hồng vậy nè. Đây là cả một nghệ thuật, không phải là chỗ nào cũng làm được giống vậy. Phải có tình yêu, phải có love. Rồi ok nha, thử nha. Love to beef. Làm được món ăn ngon, bạn này thì rất ngon, mình ăn ngon sướng lắm, uống ly rượu. Quý vị, vì nếu có gì cơ hội hay là có gì nên ghé Pháp Hoa để thưởng thức những miếng thịt bò ngon như vậy. Và ngoài thịt bò ra còn rất nhiều món rất ngon mà từ từ vì video sơ đó là mỗi tuần từ mình sẽ giới thiệu những món khác. Không phải là ăn chùa rồi bắt đầu quảng cáo gì đâu, em cũng ghiền lắm. Không, một tuần tới đây lần dắt bạn bè tới, gia đình tới ăn thường xuyên đây. ở trên đời không có gì mà miễn phí hoài, chỉ có tính cách là giới thiệu thôi. Cái thật ra đây có tính tiền đó. Không, bữa nay mời, không có tính tiền. Bữa nay mời nên Vui mời. quá. Cảm ơn em nha. Anh đó, nếu như quý vị thích vào, khi quý vị xem cái này quý vị thích, quý vị nhớ comment, nhớ đánh là quý vị thích món gì hoặc là quý vị thích làm như thế nào thì quý vị comment dưới Vân Sơn sẽ làm theo như vậy. Cố gắng mỗi một tuần sẽ có một chương trình giống vậy, và đặc biệt là quý vị nhớ subscribe để cho mỗi lần có lên video mới sẽ báo quý vị biết. Nhớ là nhấn subscribe hoặc là nhấn đăng ký kênh đó ha, nhấn subscribe để được xem những tiết mục mới nhất của Vân Sơn làm cùng với tất cả những bạn của Vân Sơn nha. Hẹn quý vị vào những lần sau nha. Ok, love you, bye.